many times, maybe do 5 minutes each time, and even do 1 hour break, 5 minutes or 10 minutes. Because if you do too long, there are lots of faults can come out there. So generally, when we're meditating, I will ask later master to if it's the same or not in the Mahayana tradition. In the Vajrayana, when we're meditating, there's said 5 faults can come. Và khi mà chúng ta đối với lại những người mà mới bắt đầu thực hành về thiền thì có thể là thực hành hơi ngắn thôi, có thể là 1 lần, có thể thực hành 5 phút, nhưng mà chúng ta có thể thực hành là nhiều lần. Ví dụ như một ngày chúng ta có thể thực hành khoảng 1 tiếng thì chúng ta cứ khoảng chúng ta sẽ có khoảng 5 đến 10 phút chúng ta nghỉ để chúng ta chứ chúng ta không làm liên tục. Bởi vì nếu như mà chúng ta cứ làm liên tục như vậy á, thì đôi khi nó sẽ có những cái năng lực nó làm cho chúng ta cảm thấy rất là nhiều những cái sự khó chịu. Và sau đó thì thầy cũng mong muốn là thầy sẽ hỏi về các vị ở bên Đại Thừa thì nó có những cái gì khác biệt hay không. Nhưng mà so với lại bên Kim Cương Thừa thì thông thường nó sẽ có những cái điểm giống như là những cái những cái chướng ngại, những cái sự khó khăn cản trở khi mà chúng ta thực hành cái phương pháp thiền. So there's a 5 faults. First one is called the laziness. Cái điểm đầu tiên đó chính là cái sự giống như là cái sự lười biếng, cái sự lười nhác của chúng ta. Second one is called the forgetfulness. Và cái thứ hai đó là cái sự mà chúng ta quên, forget the instruction. Forget that even you forget about your mind from the concentration. Và cái sự quên này nó có rất là nhiều cái yếu tố, có nghĩa là ngay cả khi mà chúng ta quên mất là cái tâm của chúng ta đang tập trung vào cái việc thiền định. Third one is called the dullness and or agitation. Dullness or agitation. Cái thứ ba có nghĩa là cái hôn trầm thủy miên. Có nghĩa. And then fourth one is called the not applying the antidote when you have dullness or agitation. Và cái điểm thứ tư là khi mà chúng ta không có áp dụng những cái phương pháp đối trị cho cái việc mà chúng ta gặp phải hôn trầm hay trạo cử hay là hôn trầm thủy miên. Then fifth one is called the applying what called antidote even there is no necessary. Và cái điểm thứ 5 là khi mà chúng ta áp dụng cái phương pháp đối trị ngay cả khi mà không cần thiết. So for this 5 faults there is 8 antidote. Applying the antidote. Và đối với lại cái 5 cái điểm chướng ngại này thì nó sẽ có 8 cái phương pháp để chúng ta đối trị. First, first for antidote of the laziness. Và cái phương pháp đối trị đầu tiên dành cho cái việc mà lười biếng, lười nhác của chúng ta. The most difficult is we are being lazy. Being lazy means that to attach to the like meaningless things. When you go to like dance or somewhere, you work 2 hours without a stop. You're so tired, but still you're kind of working hard. That is not called the perseverance. It's a part of the laziness also. When you attach to the something really negative things, to doing so effort, we do negative things. That is also laziness. Và cái ý nghĩa của cái việc lười biếng, lười nhác ở đây thì nó không chỉ là cái việc mà chúng ta lười, chúng ta không muốn làm, mà ngay cả nó cũng chính là cái sự bám chấp vào những cái việc mà chúng ta muốn làm, nhưng mà những cái việc đó nó có thể nó là những cái việc tiêu cực, hay là giống như là khi mà chúng ta đi làm thì chúng ta nói là chúng ta sẽ làm việc rất là chăm chỉ, chúng ta cố gắng, nhưng mà chúng ta càng làm chúng ta càng cố gắng, chúng ta tập trung, nhưng mà kể cả cái cơ thể của chúng ta đã mệt rồi nhưng mà chúng ta vẫn nói là chúng ta phải cố gắng để chúng ta làm. Thì cái việc bám chấp như vậy nó cũng là một cái biểu thị của cái sự lười nhác. So because
laziness is the worst obstacle for the meditation. So that we need 4 antidotes. Dạ, và đối với lại cái sự lười nhác đó, nó chính là một cái chướng ngại cho cái việc thực hành thiền định của chúng ta. Vì vậy thì chúng ta cần có cái phương pháp để đối trị. First one is called the perseverance. First antidote. Perseverance is not just talking about the effort of work hard. In the Buddhism, perseverance means that you get some kind of feel of joy when you do good things. That is what is perseverance mean. Joyful feeling of the doing meritorious activities. Yeah, và cái trước tiên có nghĩa là chúng ta sẽ có 4 phương pháp đối trị cho cái đầu tiên là cái thứ nhất là chúng ta cần phải tạo ra được, và chúng ta cần phải có những kinh nghiệm, hoặc chúng ta cần có những cái sự tinh tấn. Có nghĩa là khi mà chúng ta cố gắng, chúng ta nỗ lực thì chúng ta cần phải có được những cái cảm giác chúng ta hứng thú, chúng ta vui thích với lại những cái việc mà chúng ta đang làm. And second one is you have to build some kind of interest on that. So if you have interest, you never be lazy. Và cái điểm thứ hai là chúng ta cần phải xây dựng cho chúng ta có cái niềm hứng thú, có cái niềm say mê, và chúng ta mong muốn làm cái điều đó. Bởi vì khi mà chúng ta có được cái sự hứng thú thì chúng ta sẽ không cảm thấy lười biếng, và chúng ta không cảm thấy là không muốn làm. So how do we build the interest on the meditation? You know, you can build interest in the meditation by thinking of how great benefit can get. Or you have to build interest there's only meditation is a way to eliminate our mind from the afflicted emotion. So those reasons, I think some of those reasons you can find, then you get more interest on the meditation. Và làm sao để chúng ta có thể xây dựng được cái sự hứng thú, chúng ta có thể có được cái hứng thú với cái việc thực hành thiền định, thì chúng ta cần phải suy nghĩ về những cái lợi lạc lớn lao mà việc thiền định mang lại cho chúng ta. Cái việc thiền định nó là cái phương pháp, nó là một cách để giúp cho chúng ta có thể tiêu trừ được, chúng ta làm xóa tan đi được tất cả những cái ý nghĩ ô nhiễm, tất cả những cái cảm xúc ô nhiễm. Và khi mà chúng ta nghĩ đến những cái lợi lạc đó thì chúng ta mới có thể xây dựng được, chúng ta mới tạo ra được những cái niềm hứng thú, những cái niềm say mê với lại cái việc thực hành thiền định. Third one is a faith or devotion. Faith and devotion is have to do mainly, I think most is for your ego, arrogance. Because as long as you have arrogance, you have no chance to achieve anything. Buddha's lifetime, there's 2 people have that a little bit, I think. One is his father. Of course, he have a little bit ego because he's father of the Buddha. So Buddha was really skillful. One day he wanted to break his ego. So what did is when father was visiting to the Buddhist temple, Buddha asked him to the disciple hold him at the gate a little while. He treat him as another person. You know, then the Buddha said, student said, you have to wait here. So that really helped Buddha's father to break his ego. So finally he get chance to become Arhat. Otherwise he never become Arhat. He received so many teachings, but he never become Arhat. So when Buddha did that one, then finally he broke his ego and he become more humble. Then he get finally chance to become Arhat. Because once we have ego, we have not close to the devotion. You know, so I think that is liking. Yeah. Và cái điểm thứ ba đó chính là cái niềm tin, hay gọi là cái đức tin và cái sự phụng sự. Và bởi vì hầu hết tất cả chúng ta ai cũng có những cái bản ngã, cái tôi của mình, thì bởi vì khi mà chúng ta còn tồn tại những cái sự cái bản ngã của mình thì chắc chắn là chúng ta sẽ không có được cái cơ hội để có thể giác ngộ được. Mà trong cái thời của Đức Phật thì cũng có khoảng 2 vị và tiêu biểu đó, thầy lấy ví dụ giống như là Đức vua, đó chính là vua cha, đó là cha của Đức Phật,
bởi vì mặc dù Đức Phật vẫn rất là thiện xảo trong những cái phương pháp giảng dạy, nhưng mà bởi vì cha của ngài vẫn có một cái bản ngã, vẫn có một cái tôi, bởi vì ngài chính là cha của vị Phật, cho nên là ngài vẫn có một cái tôi, có một cái sự tự mãn rất là cao. Và vì vậy khi mà ngài đến chùa, đến tịnh xá để thăm Đức Phật, thì Đức Vua đã bị Đức Phật đã nói với lại các đệ tử của mình là hãy giữ cha của Đức Phật ở ngoài cổng đợi. Và vì vậy cái việc đó nó cho Đức Vua, vua cha của Đức Phật có thể xóa bỏ, có thể là bẻ gãy được cái bản ngã của chính mình. Và sau đó thì bởi vì khi mà đã bẻ gãy được những cái bản ngã của bản thân thì ngài mới có thể đạt được cái giác ngộ để trở thành một vị A-la-hán. Và mặc dù là chính vua cha đã nhận được rất là nhiều những cái giáo lý, những cái giáo pháp, những cái bài giảng của Đức Phật, nhưng mà bởi vì ngài vẫn còn những cái bản ngã quá lớn, cho nên là ngài vẫn chưa có đạt được cái quả vị của một bậc A-la-hán. Và chỉ khi mà ngài có thể bẻ gãy được tất cả những cái bản ngã của mình, khi mà ngài đạt được những cái sự khiêm tốn, thì lúc đó ngài mới có thể đạt được giác ngộ. Và vì vậy thì nếu như mà tất cả chúng ta không bẻ gãy được, chúng ta không từ bỏ được những cái bản ngã của chúng ta, thì chúng ta sẽ không có thể đạt đến gần với lại cái sự phụng sự, hay là chúng ta đạt được đến những cái sự thành tựu. Second one was Ananda. Ananda is really popular in the Mahayana. Yeah. Kashyapa, Mahakashyapa and Ananda is really popular. Yeah. But Ananda was an arhat when Buddha passed away. Và cái người thứ hai đó chính là Ananda, hay chúng ta hay gọi là ngài A Nan. Bởi vì ngài A Nan thì cũng là một cái người với các bản ngã khá là lớn, và bởi vì cho đến khi Đức Phật nhập diệt thì ngài vẫn còn những cái bản ngã đó. Vì vậy mà đó là lý do tại sao mà ngài vẫn sau khi Đức Phật nhập diệt thì ngài vẫn chưa có đạt được cái quả vị A-la-hán. I think Ananda has a little bit some kind of ego because he was a special assistant. You know, everybody have to go through the Ananda to see the Buddha. Yeah. Buddha never give teaching without him. That they make between them agreement. Buddha said, I will never give you a teaching without you that way from my mouth. So you become my assistant, attendant. So Ananda also agree, if Buddha if not give teaching anywhere without him, then he become a. So that much Buddha and him have a really closeness. So everybody treat him so special. Of course, then he gets a little bit ego. Any one of us, when some people treat a little bit better, then we become immediately our ego is, higher than our body. Và ngài A Nan thì chính ngài A Nan cũng có một cái bản ngã rất là cao, bởi vì ngài chính là một cái thị giả rất là đặc biệt của Đức Phật. Bởi vì chính giữa Đức Phật và ngài A Nan cũng đã có một cái sự thỏa thuận, một cái sự đồng ý là ở bất cứ nơi nào có ngài A Nan thì Đức Phật mới giảng pháp, và mọi việc giảng pháp đều được thông qua, giống như là ngài A Nan là một cái người mà hỗ trợ cho tất cả những cái việc giảng pháp của Đức Phật, và nơi nào mà không có ngài A Nan thì Đức Phật sẽ không giảng pháp. Và vì vậy thì bởi vì đã có cái sự đồng ý đó, cho nên chính ngài A Nan cũng có một cái bản ngã khá là cao. Và ngay cả đối với chúng ta, nếu như mà ai khen hoặc là ai làm một cái điều gì đó tốt hơn đối với chúng ta so với người khác, thì lúc đó ngay cả chính cái bản ngã của chúng ta cũng còn lên rất là cao. So after the Buddha passed away, first constellation is held in the there's one mountain, but they needed 500 arhat. Another was in arhat, so there is a lacking one arhat. So Mahakashyapa was really skillful. So what Mahakashyapa did is said to Ananda, you did this mistake when you were attended to the Buddha. You are really, really bad person. We don't want you in our community. We're kicking you out of community. So Kashyapa kicked him out of the community. So Ananda was walking alone, nobody talking to him, nobody friend to him, nobody treating him special. So he missed so much Buddha, crying. Then he reflected all Buddha's teaching. When he reflected all Buddha's teaching, and immediately came back, he achieved arhat. So reason is because he had a little bit arrogant, so that hold him to become arhat. When he broke that part, because of the Ananda, he kicked him out. So then finally he become nobody. So then he achieved arhat. So that way, being arrogant is your only enemy.
Sometimes we think, oh, being arrogant is good for me. You know, arrogant nothing bring to you. Ego. Và bởi vì khi mà Đức Phật nhập diệt thì ở cái thời mà Đức Phật nhập diệt thì các vị tăng ngài Mahakajip đã tất cả các vị cần có là 500 vị A La Hán để có thể kết tập kinh điển. Thì lúc này thì ngài Mahakajip, bởi vì ngài A Nan vẫn chưa đạt được cái quả vị A La Hán, cho nên là vẫn chỉ mới có 499 vị mà thôi, vẫn còn thiếu một vị A La Hán nữa. Và lúc này thì ngài Mahakajip và ngài Đại Ca Diếp mới chỉ ra những cái lỗi của ngài A Nan thế này thế nọ, và là những cái lỗi của ngài A Nan đối với lại Đức Phật. Và sau đó thì giống như là đá ngài A Nan ra khỏi cái hội chúng kết tập kinh điển đó. Và lúc này thì ngài A Nan đang từ một người gọi là thị giả đắc lực, một cái thị giả đặc biệt của Đức Phật, mà bây giờ trở thành một người không là gì cả mà bị đá ra khỏi hội chúng như vậy. Thì lúc này thì ngài chỉ còn có một mình mà rất là đơn lẻ, và ngài lúc này thì ngài khóc, ngài nhớ Đức Phật và ngài nhớ lại tất cả những cái bài giảng, những cái lời giảng huấn của Đức Phật. Và chỉ đến lúc này thì ngài mới thực sự ngài ngộ ra được, và lúc đó thì ngài mới hiểu rõ được tất cả những cái lời giảng của Đức Phật, và ngài đạt được chứng đạt được cái quả vị A La Hán. Và bởi vì khi đó chính bản thân ngài đã từ bỏ, ngài đã phá bỏ được tất cả những cái bản ngã, tất cả những cái sự tự mãn, những cái sự kiêu mãn của bản thân mình, thì ngài mới có thể đạt được cái quả vị giác ngộ. Và vì vậy khi mà chúng ta có những cái bản ngã, những cái sự tự mãn ở trong cái con người của chúng ta, thì đó chính là cái kẻ thù, và nó làm cho cái bản ngã của chúng ta dâng cao, và vì vậy thì chúng ta không có thể đạt được những cái sự thành tựu. So once Ananda became an Arhat, then Mahakashyapa himself invite him and put all the monks' robes, especially yellow robe, with treat special. You know, yellow robe is only wear when we are special occasion. You know, all the yellow robe put together make him throne, and then Ananda sit on that throne and give teachings. Thus have I heard, and he was repeating all what Buddha taught. So because he had so sharp memory, he remembered every single thing what Buddha said. So that is that way. In Tibetan we said, arrogant is like hill. On the hill, water never stay, no matter how many days rain. Water run away from the hill. So if you want to be improvement of your knowledge, skill, wisdom, anything, you have to become the village, not the hill. You have to become humble, respectful. Then finally you can get what you want. So for that need devotion. Devotion means that you put in that other one is higher than you. You become yourself as a humbleness, yeah, respectful. So that reason one of the laziness is caused by this not having enough devotion. Và khi mà cũng tiếp tục nói về ngài A Nan, thì khi mà ngài đã đạt được cái quả vị A La Hán đó, thì chính ngài Đại Ca Diếp cũng đã mời ngài A Nan vào trong hội chúng. Và lúc này thì tất cả những cái y vàng của tất cả hội chúng đều sắp xếp lại, đều được đặt, bởi vì cái y vàng của tất cả các vị tăng thì đó là một cái ý nghĩa và một cái sự kính trọng rất là lớn, cái sự quý báu rất là lớn đối với các y của các vị tăng. Và tất cả những cái y vàng đó đều được sắp xếp để làm thành cái ngai, và chính ngài A Nan đã được ngồi lên cái ngai đó ở giữa. Và lúc này thì ngài mới bắt đầu trùng tu, và ngài đọc tụng lại hết tất cả những cái bài giảng, những cái lời giảng của Đức Phật. Bởi vì chính ngài A Nan cũng có một cái trí nhớ rất là siêu việt, và có thể nhớ hết được tất cả những cái lời dạy của Đức Phật. Và vì vậy thì ngài bắt đầu ngài đọc tụng những cái bài giảng của Đức Phật. Là do đó chúng ta có cái câu gọi là tôi nghe như vậy. Và khi ngài cũng có nói là chính những cái bản ngã của chúng ta, hay gọi là những cái sự tự mãn của chúng ta, cái sự kiêu mạn đó, nó giống như là một cái ngọn đồi. Và bởi vì cái ngọn đồi thì trên ngọn đồi thì tất cả những cái nước hay tất cả những cái gì mà rơi xuống thì nó đều tụt hết, nó trôi đi hết, và nó không giữ lại, nó không tồn đọng lại một cái gì cả. Và nếu như mà chúng ta muốn để chúng ta có thể tăng trưởng, chúng ta có thể phát triển được
tăng trưởng được tất cả những cái trí huệ của chúng ta, những cái khả năng của chúng ta, thì chúng ta cần phải giống như là một cái thung lũng, bởi vì chúng ta khi mà chúng ta có thể là giống như là một cái thung lũng, chúng ta là một cái ngôi làng, thì lúc đó chúng ta có được một cái sự khiêm tốn, chúng ta có được một cái sự tôn trọng, tôn kính đối với người khác, thì lúc đó chúng ta mới có thể nhận được những cái gì mà chúng ta mong muốn, những cái gì mà chúng ta muốn. Và vì vậy khi mà chúng ta có được một cái gọi là chúng ta có những cái sự phụng sự, thì khi mà chúng ta đặt tất cả những người khác ở trên một cái vị trí cao hơn bản thân của mình, chúng ta tôn trọng người khác, thì lúc đó nó sẽ giúp cho chúng ta có thể có được những cái sự thành tựu. But when we say becoming down to the earth or humble, then some people may misunderstand that you lose your own confidence. You never lose confidence. You need a really strong confidence that I'm capable, I can do this. Because lots of time we are lacking confidence. We always say, no, I'm not good enough. I cannot do this. I'm not this and that. I'm not this and that. You know, we lose that confidence. That is also not good. We need a strong confidence. I'm capable. I can do this. I'm not different than any one of those great ones. If I put effort enough, I can achieve that one. You need that confidence. Some people, I have that problem. When I go to a new area, like a train station or airport or somewhere else, and nobody know me, then when I try to speak in English, my English becomes really like worse than now. Because I always think, I'm sure I'm going to say something wrong. When I think before the talk, then I lose my own confidence, then sometimes even not come word correctly. So that is also not good, losing confidence. Shouldn't lose the confidence. Same time being humble, but never lose the confidence of who you are, what you can do, what you're capable. Và khi mà chúng ta khiêm tốn thì chúng ta cần phải hiểu rõ, và chúng ta không có được hiểu lầm là chúng ta khiêm tốn có nghĩa là chúng ta đánh mất đi cái sự tự tin của mình. Bởi vì chúng ta cần phải có một cái sự tự tin mạnh mẽ, là chúng ta có được cái khả năng mà chúng ta có thể làm được những cái việc gì đó, mà chúng ta có thể làm được những cái việc đó một cách hoàn hảo, chúng ta có thể làm được tốt cái việc đó. Và bởi vì chỉ cần chúng ta có được cái sự nỗ lực thì chúng ta có thể đạt được những gì mà chúng ta mong muốn. Và thầy cũng lấy một cái ví dụ, giống như là thầy có một cái vấn đề là khi mà thầy đi đến một cái nơi xa lạ hoặc những cái nhà ga, thì lúc đó nếu như mà không có những cái người quen hoặc là không có đi chung với ai, thì lúc đó thầy lại bắt đầu thầy cảm thấy là lo lắng, và ngay cả tiếng Anh của thầy cũng thấy là nó bắt đầu nó trở nên tệ hơn. Và bởi vì ngay cả thầy bắt đầu thầy suy nghĩ trước khi nói như thế nào, và thầy sẽ sợ là thầy sẽ nói sai, và vì vậy thì thầy sẽ không nói sai, thì như vậy thì sẽ không có tốt, và lúc đó thì thầy lại mất đi cái sự tự tin của mình. Do đó thì khi mà chúng ta cần phải hiểu rõ, khiêm tốn không có nghĩa là chúng ta mất đi cái sự tự tin, và chúng ta cần phải có được một cái sự tự tin mạnh mẽ. Chúng ta là ai, chúng ta có thể làm được những gì, chúng ta có cái khả năng để làm được những gì. Then fourth word, the antidote of the laziness, is called the Tibetan called the Xinjiang. Xinjiang is supplying. Suppliness, you know the word? S-U-P-L-E-N-S. Yeah. So which means your mind become flexible. Our mind is right now really not flexible. When we try to keep thought in the virtues somewhere, it never stays there because it's not really flexible. So Xinjiang means that your mind becomes so flexible that you can, wherever you want to put, mind stay there. Và cái điểm thứ tư để có thể đối trị với lại cái việc lười nhác của chúng ta, có nghĩa là trong cái từ tiếng Tạng thì nó sẽ gọi là Xinjiang, có nghĩa là giống như là chúng ta sẽ cung cấp chúng ta làm cho cái tâm của mình nó được linh hoạt hơn, và chúng ta có thể đặt cái tâm của mình ở bất cứ nơi đâu khi nào chúng ta mong muốn. Now then the second fault is a forgetfulness. Và cái điểm thứ hai, cái chướng ngại thứ hai mà chúng ta cần đề cập là cái sự quên của chúng ta.
Like if you focus on your focal object is this one, for example, you use it for the meditation. Focal object is this one. It's really difficult to stay 1 minute on this. Immediately forget, something else come in our mind. That is what forget mean. Always forgetting that focal object. When you think about the Buddha, maybe a little while think about the Buddha, some mind that come, maybe what I'm going to cook, where I'm going to go after this, the monkey mind. So because of that monkey mind, we forget our focal object. So best antidote is called the mindfulness. You have to bring back the mind immediately, cut that thought immediately and bring back. Và cái điểm thứ hai khi mà chúng ta nói về cái việc quên, có nghĩa là khi mà chúng ta chọn một cái đối tượng để thiền định, chúng ta đang tập trung vào đối tượng đó. Ví dụ như chúng ta chọn thầy lấy một cái chai nước thì xem đó là một cái đối tượng để chúng ta thực hành thiền định trong 1 phút. Nhưng mà khi mà chúng ta đang thực hành thiền định thì bất chợt thì có một cái ý nghĩ khác nó lại xuất hiện. Giống như là khi mà chúng ta đang chọn cái đối tượng thiền định là Đức Phật thì chúng ta đang thực hành thiền định về Đức Phật, nhưng bất chợt chúng ta lại suy nghĩ là mình còn phải đi nấu ăn. Thì lúc đó là cái tâm của chúng ta nó lại đã quên mất cái đối tượng để chúng ta tập trung. Thì bởi vì cái tâm của chúng ta nó giống như là một cái con khỉ luôn luôn nhảy nhót, và khi mà cái con khỉ đó chúng ta cần phải bắt buộc chúng ta cần phải cắt những cái dòng suy nghĩ đó. Chúng ta phải nhận biết và chúng ta cắt đi những cái dòng suy nghĩ không có tập trung như vậy nữa, và chúng ta cần phải làm cho cái tâm của chúng ta nó phải an định, nó phải tập trung trở lại vào cái đối tượng thiền định của chúng ta. So whenever another thought comes beside the focal object, immediately cut that one and bring back the mind to the focal object. Because sometimes some teachings say, oh, when you have a thought, analyze on that thought, where it came from, where it goes. That only work if your meditation is become a little bit more advanced. Otherwise, if you are a beginner, if you try to do that one, that thought after thought, you go to everywhere, you never come back to the meditation. So that way, for the beginning, if you are meditating, don't do that one. Just cut immediately, bring back. Và khi mà chúng ta phát hiện, chúng ta nhận thấy là khi chúng ta đang tập trung vào cái đối tượng thiền định, và nếu như mà có một cái ý nghĩ nào đó xen lẫn vào thì chúng ta lập tức phải cắt đi những cái ý nghĩ đó, và chúng ta bắt buộc là cái tâm của chúng ta phải cố gắng tập trung trở lại cái đối tượng mà chúng ta đã chọn là đối tượng thiền định. Bởi vì có một số những cái phương pháp yêu cầu là chúng ta có thể là theo dõi, chúng ta quan sát những cái suy nghĩ của chúng ta, nhưng mà đó là ở một cái cấp độ cao. Còn nếu như mà đối với lại những người sơ cơ mà mới bắt đầu như chúng ta thì chúng ta không thể nào mà chúng ta theo dõi hoặc quan sát tất cả những cái suy nghĩ. Vậy nếu như chúng ta chỉ tập trung quan sát thì rất là nhiều những cái ý nghĩ khác nhau nó sẽ đến, và nó sẽ dẫn dắt chúng ta đi rất là xa, dẫn dắt chúng ta đi lung tung. Và vì vậy thì đối với lại những người mới bắt đầu thì họ chỉ cần là bất cứ khi nào mà có những cái ý nghĩ nào khác mà xen lẫn vào làm cho chúng ta quên đi, chúng ta mất tập trung vào cái đối tượng thiền định của chúng ta đã chọn, thì chúng ta cần phải cắt đi những cái suy nghĩ đó, và chúng ta phải tập trung lại, chúng ta cần phải tập trung vào cái đối tượng mà chúng ta đã chọn để thiền định. So basically mindfulness has so many things, but one is in here mindfulness means that not forgetting the focal object. That is a mindfulness. Và đối với lại cái chữ mindfulness thì nó có rất là nhiều cái ý nghĩa khác nhau, có thể là định, cũng có thể là an định, hoặc là có những cái ý nghĩa nhiều những cái ý nghĩa khác nhau. Nhưng trong cái căn bản, tại cái thời điểm này thì có nghĩa là chúng ta cần phải có được cái sự tập trung vào cái đối tượng thiền của chúng ta, và chúng ta không được quên cái đối tượng thiền của mình. Then third fault is called the dullness or agitation. This is one of the most popular obstacles. Cái điểm thứ ba, cái chướng ngại thứ ba có nghĩa là hôn trầm thụy miên hay trào cử. Thì cái này là hầu hết là đa số mọi người đều rất là dễ dàng gặp phải trong cái việc mà thực hành thiền định. So for this need alertness. Và vì vậy thì chúng ta cũng cần phải có được một cái sự giống như là chúng ta có một cái sự báo, giống như cái sự báo hiệu.
maybe in the Vietnamese one, in English sometimes it's also called the watchfulness. So I think Vietnamese may be saying vocabulary. So what does this mean? If you have a sinking mind, like mind is falling asleep, some people recently told me when they mindfulness too much, they forget everything. That is not mindfulness. That means you are actually getting to the sinking mind or a dullness. You know, going too dark, too dark. You know, kind of falling asleep. So at that time, what you have to apply is there are so many things you can do. If you have that kind of mind, when you meditate, immediately go to kind of falling asleep, or there's two type. One is a kind of falling asleep, kind of foggy. One is kind of like even not falling asleep, it's like darkness in mind comes. So when you have a feeling of a falling asleep, one thing is what you do is like we have a focal object, Buddha, we said at the navel, breathe up, at the forehead. And also have more light in the room. And also don't eat too much nutrition food. There are so many different ways to eat cause to become a dullness. Some people eat too much good, you know. When you eat, actually normally when you eat a really good meal, immediately you can feel like falling asleep. That is a dullness because you eat too good, too nutrition. Food is too nutrition and it become physically, emotionally too heavy. So it kind of fall asleep. So maybe try to eat light food. Even that is not working, then maybe try to have nice cup of tea or coffee. Really, I mean, and it will really awake you. If those all still not working, that means something have to do with your negative karma. You should do some purification, like circumambulating, prostration, or there are many ways to have to correct this what we call the dullness. Và khi mà chúng ta nói về hôn trầm thủy miên thì chúng ta cần có lúc đó thì khi mà có nghĩa là cái tâm của chúng ta nó bị u mê, nó bị chìm đắm, nó dần dần nó quên đi. Bởi vì có nhiều người nói với lại thầy là khi mà con tập trung thì coi như là con quên mất, đôi khi con quên mất luôn kể cả cái đối tượng thiền của con. Và nhưng mà lúc đó thì có người thì lại nói là con cảm thấy rất là buồn ngủ. Sau khi một hồi tập trung thiền định thì con lại cảm thấy buồn ngủ, hoặc là con cảm thấy là mờ, hoặc là tối đen, rất là u mê. Thì thầy nói là chúng ta có thể là chia ra làm hai loại. Thì thứ nhất là khi mà chúng ta cảm thấy là chúng ta thực hành ngồi thiền một hồi thì chúng ta cảm thấy là buồn ngủ, thì chúng ta cần nếu như chúng ta cảm thấy là bị buồn ngủ như vậy thì hiện giờ ví dụ như thầy đã hướng dẫn là chúng ta để cái đối tượng thiền, chúng ta tập trung vào đối tượng thiền là ở phía trước rốn của chúng ta. Thì như vậy thì chúng ta sẽ cần nâng cái đối tượng thiền của chúng ta di chuyển cái đối tượng thiền đó lên ở phía trước trán của chúng ta. Thì như vậy nó sẽ giúp cho chúng ta có được một cái sự tỉnh táo không. Và nếu như mà chúng ta có thể có thêm, chúng ta mở đèn sáng ở trong phòng, hoặc là chúng ta cũng không nên ăn quá nhiều những cái thực phẩm mà nó có quá nhiều chất dinh dưỡng. Bởi vì ngay khi mà chúng ta ăn no, hoặc là chúng ta ăn những cái bữa ăn quá ngon như vậy, chúng ta ăn quá nhiều thì nó sẽ làm cho cái cơ thể của chúng ta nó sẽ trở nên nặng nề, nó sẽ bị trì trệ, và cái điều đó nó sẽ giúp nó lại làm cho chúng ta dễ bị buồn ngủ. Và vì vậy thì chúng ta, để mà chúng ta có thể thực hành thiền dễ dàng thì chúng ta có thể ăn những cái thức ăn nhẹ thôi. Và nếu như mà trong trường hợp mà chúng ta đã ăn thức ăn nhẹ mà chúng ta vẫn thực hành thiền mà vẫn cảm thấy bị buồn ngủ, thì chúng ta có thể là chúng ta uống trà hay cà phê để nó giải tỏa cái cơn buồn ngủ của chúng ta, và nó có thể giúp làm tỉnh táo và đánh thức chúng ta. Còn nếu như tất cả những cái phương án đó mà đều chúng ta vẫn bị buồn ngủ thì chúng ta cần phải xem xét lại là có thể là do những cái nghiệp bất tịnh của chúng ta trước đây nó tạo ra những cái nguyên nhân như vậy. Và vì vậy để có thể chúng ta thanh tịnh được những cái nghiệp bất thiện của chúng ta thì chúng ta có thể đi kinh hành, chúng ta đi nhiễu hoặc chúng ta lễ lại để chúng ta có thể thanh tịnh được những cái nghiệp trước đây của chúng ta, và chúng ta tiếp tục về cái phần thiền định. Or
maybe visualize one white light at here, at the forehead, and a bright white light. This will bring you all your energy up, so it can awake you from that dullness. Và hoặc là chúng ta vẫn có cái phương pháp là chúng ta cần phải quán tưởng, chúng ta tưởng tượng là có một cái luồng ánh sáng hoặc một cái luồng hào quang chói sáng màu trắng ở phía trước trán của chúng ta, thì nó sẽ mang lại cho chúng ta cái năng lượng để giúp cho chúng ta có thể tỉnh mà không có bị buồn ngủ. Then another one is the opposite of that one is called the agitation. It means that mind is becoming too much thought. You know, and there is a many reason. That one, because our the energy or wind element is way up. So sometimes even some practitioner can start hearing things, seeing things. Those will also have to part of that, because wind element is gone too high, and the normal way is called the crazy. Because you become a little bit more cuckoo, too much energy got in the brain. So at that time, you can focus more navel area, like a Buddha. Also, if you are using Buddha, bring down to the navel area, and also sometimes you visualize some dark light, dark bright light at the navel, and also it's mean liking the nutrition. If you are vegetarian, lots of Mahayana practitioners are vegetarian, you should eat more like beans, this kind of nutrition. And these days there are lots of medicine, supplement you can take, you know, vitamins. So you like in your body is a nutrition. So that way it's becoming too light. Energy is way high too much. So many reasons you can cause to agitation. Và kế tiếp là chúng ta nói về trạo cử, có nghĩa là trạo cử khi mà chúng ta bị phân tâm, chúng ta bị quá nhiều những cái suy nghĩ nó xen lẫn trong cái quá trình thực hành thiền của chúng ta, và bởi vì tất cả những cái yếu tố cấu thành nó đều tất cả mọi thứ nó đều lên quá cao, nó đều tập trung quá cao ở trong bộ não, trong những cái suy nghĩ của chúng ta. Và có thể đối với một số người họ có thể nghe được những cái âm thanh, họ có thể thấy được rất là nhiều những cái việc khác nhau, và đôi khi có nhiều người bởi vì những cái quá nhiều cái suy nghĩ chen ngang như vậy và làm cho họ trở nên là có những cái cảm giác giống như là điên dại, giống như là khùng điên như vậy. Và bởi vì quá nhiều năng lượng nó đã tập trung ở não bộ, cái khu vực não bộ của chúng ta, và để chúng ta có được cái sự tập trung trong thiền định mà không bị trạo cử, thì chúng ta phải cố gắng chúng ta tập trung về cái khu vực rốn của chúng ta, và chúng ta quán tưởng cái luồng ánh sáng, cái luồng hào quang tối màu ở phía khu vực rốn của chúng ta. Và hoặc là đối với một số những người là tu sĩ hoặc là một số người ăn chay, thì bởi vì có thể là do thiếu những cái chất dinh dưỡng, cho nên là cái cơ thể của mình nó khá nhẹ, cho nên là tất cả mọi thứ nó đều đẩy lên hết bộ não của mình. Do đó thì đối với lại những vị mà ăn chay và bị thiếu những cái chất dinh dưỡng như vậy, thì họ vẫn có thể là họ ăn thêm đậu, hoặc họ ăn thêm những cái thực phẩm dinh dưỡng, những cái thực phẩm chức năng, hoặc họ có thêm những cái thuốc hoặc là những cái vitamin để giúp cho họ bổ trợ thêm những cái chất dinh dưỡng để cho họ có thể có được cái khả năng tập trung. Then fourth obstacle is not applying antidote when there is a single mind or agitation. Và cái điểm thứ tư là cái việc mà cái khó khăn, có nghĩa là cái chướng ngại thứ tư của chúng ta là cái việc mà chúng ta không có áp dụng những cái phương pháp đối trị khi mà chúng ta gặp phải hôn trầm hoặc trạo cử. And fifth one is applying antidote if there is no necessity. Even there is no necessity applying antidote. Và cái điểm thứ năm là có nghĩa là chúng ta áp dụng những cái phương pháp đối trị kể cả khi không cần thiết. So these five falls can happen when you are meditating. Laziness 1, forgetfulness 2, agitation or dullness 3, not applying antidote when you need 4, and applying antidote even no need. So I have to be careful, avoid from those five falls. Và
thầy cũng có nói là thầy nhắc lại là 5 cái chướng ngại mà khi mà chúng ta có thể gặp phải trong cái quá trình mà chúng ta thực hành thiền. Thứ nhất là cái sự lười biếng, cái thứ hai là chúng ta quên mất đi những cái đối tượng mà chúng ta tập trung vào thiền định, và cái thứ ba là hôn trầm thủy miên hay trạo cử, và cái điểm thứ tư là chúng ta không có áp dụng những cái phương pháp đối trị khi mà chúng ta gặp phải hôn trầm hoặc trạo cử, và cái điểm thứ năm là chúng ta áp dụng luôn cả các việc đối trị, những cái phương pháp đối trị ngay cả khi không thực thiết. Thì chúng ta cần phải tránh những cái điều này, chúng ta cần phải cẩn thận khi mà chúng ta gặp những cái chướng ngại này trong cái quá trình chúng ta thực hành thiền. Okay, so last night we have asked a good, interesting question. Maybe I really hope tonight we'll have some more too. So we start here and do some discussion or whatever question, answer, whatever you call it. Và thầy cũng giống như là tối hôm qua thì sau khi mà thầy chia sẻ xong thì bây giờ có thể là thầy sẽ dừng ở đây, và thầy mong muốn là mọi người cũng có những cái trao đổi, hoặc mọi người có những cái câu hỏi hoặc những cái thắc mắc gì thì có thể đặt ra, cũng có thể chia sẻ. Cho con hỏi là khi mà lúc mà thầy dạy về cái ngồi thiền mà đưa cái luồng hơi thở từ bên dưới lên bên trên xuống thì ép lại đó, thì khi đó lại có cái cảm giác là ảnh hưởng tới trên đầu, như vậy nó có đúng không? Và khi mà hít vào đầy bao tử rồi mới là ép từ cái hơi từ dưới lên, là trên xuống là 2 giai đoạn hay là? So she asked because you also showing that when you inhale, feel in Yes. the stomach, Yes. and then you also try to have the mid. Yes, lower part. Yeah, bottom. Yes. So this will be the two states. Now the first breathing from the, of course, mainly you are breathing from in here. Also after that you press down the wind, and also from the lower open, breathe kind of like breathe suck wind in, and those two winds kind of like come. You can feel that. Press together. Và cái câu hỏi thì thầy cũng có nói là khi mà trước tiên á, là nó cũng không hẳn là phải là 2 giai đoạn, mà có nghĩa là trước tiên khi mà hít vào á thì chúng ta sẽ hít vào và chúng ta làm đầy cái bao tử, chúng ta giữ cái hơi ở đó, và chắc chắn là ở cái phía dưới khi mà chúng ta thực hành á thì có nghĩa là chúng ta sẽ đẩy cái hơi lên, từ phía dưới chúng ta sẽ đẩy hơi lên và chúng ta ép lại ở đó, chúng ta giữ cái hơi lại như vậy. Because when she do like that, and she compressed the two rings, she feel very headache in the forehead. Then that time don't do. No. Và thầy nói là nếu như mà khi mà chúng ta cảm thấy là chúng ta giữ 2 cái hơi đó mà chúng ta cảm thấy khó chịu và chúng ta cảm thấy bị căng thẳng hoặc bị thấy đau ở phía vùng trán, hay chúng ta cảm thấy bị đau đầu thì chúng ta chúng ta không nên làm như thế nữa. Như vậy thì nó sẽ không tốt cho sức khỏe. Supposed to be pain here, but the guitar is gone here, so I don't know. Tại vì á, có nghĩa là cái mục đích của nó là khi mà ép 2 cái hơi, 2 cái luồng khí như vậy á, 2 cái luồng hơi như vậy thì cái mục đích của nó là phải làm cho có được cái cảm giác đau hoặc cái cảm giác khó chịu ở cái vùng khu vực bụng. Nhưng mà còn nếu như mà đau ở trên này thì là không có đúng rồi à. Never forceful. And at that time, never be forceful. If you have that kind of like physically headache or something that is problem, relax. Và nếu như mà chúng ta đừng có cố gắng ép mình quá, và chúng ta đừng có bắt ép mình phải thực hành nhiều quá như vậy, thì có thể là nếu như mà chúng ta bị đau đầu hoặc chúng ta bị những cái triệu chứng như thế thì chúng ta có thể thư giãn, và chúng ta đừng có quá tập trung, đừng có quá ép buộc mình phải thực hành như vậy. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính bạch thầy, thầy cho con hỏi một câu là ở trong Phật giáo
thì mình có thể mình kết hợp giữa hai phương pháp gọi là thiền thực song tu, bằng cách là mình hít vào mình niệm Nam Mô A, mình thở ra mình niệm Di Đà Phật. Xin thầy là phương pháp đó có được hay không? Phương pháp là hít vào mình niệm Nam Mô A, mình thở ra mình niệm Di Đà Phật. Yes, yes. So when they inhale, so they will chant Namo A. Oh, okay. And after that, when they exhale, they will chant Nihaba. So this is okay or not? Yes, sure. Actually, what we do is normally what we do also there is called the 3 syllables. When inhaling, you meditate on the Om. When you hold in the air, meditate on the A. When eat out, breathing out, meditate Om. So kind of like called the 3 syllables of the Vajra. Dạ, và theo cái câu hỏi của thầy thì ngài nói cũng tốt chứ không có vấn đề gì đâu ạ. Và đối với lại trong kinh Kinh Thừa thì cũng có cái việc mà gọi là thực hành và tập trung và cũng như là trì tụng 3 âm là Om A Hung. Có nghĩa là khi mà có một số phương pháp là khi mà hít vào thì sẽ hít vào và sẽ quán tưởng cũng như là đọc cái chuẩn tự Om, và khi mà giữ cái hơi lại thì giữ và suy nghĩ đến chuẩn tự A, và khi mà thở ra thì cũng sẽ đọc chuẩn tự Hung. Vì vậy thì đó cũng là một cái phương pháp. Cảm ơn, thank you. Thầy không muốn hỏi là vì sao mà khi mình thực hành ở đến nơi là tại sao khi mà mình thực hành ở những nơi mà được coi là tăng thân bị chia cắt hoặc là những giới thầy Samaya bị vỡ thì sao lại là xấu ạ? She also asked me why we should just our meditation act like the place to somehow separate, and also the purpose This is like a, there's a spiritually, that is kind of like spiritually burned. Like a soil. When soil is burned, you cannot grow anything. Same thing is this is spiritually that air is whole, that place is completely destroyed. It's not really good for the spiritually. I think, and also I think even you don't talk spiritually, emotionally. Once you go there, you bring a really bad feeling. I think so many things there have to do. So I think those many reasons. Maybe maybe those reasons as maybe not good for. Và với cái câu hỏi của chị thì thầy cũng trả lời là ở những cái nơi